Dạ vâng, thân mến chào quý anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Kỹ sư Tuấn Hoàng. Ngày hôm nay là ngày 24 tháng 3 năm 2024 và cái chủ đề ngày hôm nay Tuấn Hoàng muốn nói đến quý vị và các bạn đó là đảm bảo dự thầu theo luật đấu thầu mới nhất. Luật đấu thầu số 22/2023 Quốc hội 15 và đã được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024. Như vậy nó có thay đổi gì so với luật đấu thầu 2013 hay không? Chúng ta cùng thảo luận với nhau nhé. Đầu tiên thì các bạn thường thấy đảm bảo dự thầu thì nó được tìm thấy ở trong cái chương 2 của bảng dữ liệu đấu thầu đúng không ạ? Đó, và khi chúng ta kéo xuống cái mục này, kéo xuống cái mục 18.2 thì chúng ta sẽ biết được đảm bảo dự thầu bao nhiêu tiền này, thời hạn đảm bảo dự thầu bao nhiêu ngày. Chẳng hạn cái hồ sơ của các bạn, hồ sơ dự thầu có thời hạn là 90 ngày thì đảm bảo dự thầu sẽ được cộng thêm 30 ngày nữa, nó sẽ là 120 ngày. Đấy, hiệu lực của hồ sơ dự thầu lớn hơn hoặc bằng 90 ngày thì ở đây sẽ được cộng thêm 30 ngày. Vậy bây giờ cái con số 104 triệu này được tính như thế nào? Được tính như thế nào thì chúng ta cùng nhau bàn bạc cái vấn đề này. Và cái điểm mới nữa là chúng ta sẽ được hoàn trả lại trong vòng 14 ngày. Hoàn trả lại trong vòng 14 ngày. Vậy thì bây giờ mình sẽ cùng nhau tìm hiểu cái vấn đề này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm tới cái luật đấu thầu cũ số 43/2013 Quốc hội 13 của luật đấu thầu. Chúng ta sẽ tìm đến điều 11. Điều 11 đảm bảo dự thầu. Thì các anh chị sẽ thấy rằng này, chúng ta sẽ có cái cách tính đó là từ 1 đến 3% giá gói thầu. Căn cứ vào quy mô và tính chất của từng gói thầu cụ thể. Đấy. Và sẽ đối với lựa chọn nhà đầu tư thì chúng ta có từ 0,5 đến 1,5% cái tổng mức đầu tư căn bản. Đó, và thời gian mà để hoàn trả thì trong thời hạn là 20 ngày. Đó, thời gian hoàn trả thì trong thời hạn 20 ngày. Và chúng ta sẽ thời gian có hiệu lực đảm bảo dự thầu được quy định trong hồ sơ mời thầu, hồ sơ yêu cầu bằng thời gian có hiệu lực của hồ sơ dự thầu, hồ sơ đề xuất cộng thêm 30 ngày. Đấy, cộng thêm 30 ngày. Vậy thì còn theo luật đấu thầu mới nhất số 22/2024 Quốc hội 15 như thế nào? Chúng ta sẽ chuyển sang điều 14 đảm bảo dự thầu của luật đấu thầu 2023. Thì chúng ta sẽ thấy là có những cái giá trị như sau. Đầu tiên đó là cái mức là sẽ là từ 1% đến 1,5%. Đối với gói thầu xây lắp hỗn hợp có giá gói thầu không quá 20 tỷ đồng. Cái cũ là nó là từ 1 đến 3%. Còn bây giờ nó sẽ phân ra đó là gói thầu xây lắp và gói thầu hỗn hợp có giá gói thầu không quá 20 tỷ đồng và gói thầu mua sắm hàng hóa dịch vụ phi tư vấn có giá gói thầu không quá 10 tỷ đồng thì từ 1 đến 1,5%. Và từ 1,5 đến 3% giá gói thầu áp dụng với gói thầu không thuộc trường hợp quy định tại điểm A này thì nó từ 1,5 đến 3%. Và từ 0,5 đến 1,5 tổng vốn đầu tư. Cái này đối với lựa chọn đầu tư thì nó vẫn giống như cũ đúng không ạ? Cái này thì vẫn giống như cũ. Đó. Còn thời hạn hoàn trả này, thời gian hoàn trả thì nó sẽ có cái khác. Thời gian hoàn trả ở đây sẽ không quá 14 ngày. Không quá 14 ngày. Đó, không quá 14 ngày. Thay vì quy định cũ là 20 ngày nhưng bây giờ rút còn lại là không quá 14 ngày.
Và bây giờ cái mẫu mà để chúng ta cung cấp cho ngân hàng thì tìm ở đâu? Chúng ta sẽ vào cái thông tin và chọn hồ sơ mời thầu. Chúng ta sẽ vào là biểu mẫu dự thầu để chúng ta tải về. Sẽ có hai biểu mẫu. Thứ nhất là 04A đối với nhà thầu độc lập và 04B đối với nhà thầu liên danh. Chúng ta sẽ tìm tới cái 04A và 04B. Đây, 04B này đối với nhà thầu liên danh này, 04A này. Đó, các bạn tải về. Thì cái này là chúng ta cung cấp cho ngân hàng để làm bảo lãnh dự thầu nhé. Có thể là chúng ta ký xét hoặc là làm bảo lãnh ngân hàng. Và chúng ta hiểu về bản chất của bảo lãnh dự thầu là gì. Ở đây nó là một cái khoản tiền để chúng ta đặt cọc. Nếu như nhà thầu vi phạm một trong những cái quy định ở trong cái đảm bảo dự thầu này thì coi như là nhà thầu đã vi phạm về quy định đấu thầu, và cái khoản tiền bảo lãnh dự thầu này sẽ được nộp về cho chủ đầu tư. Vậy thì bây giờ ngân hàng không thể là dùng cái mẫu tự do được, cho nên là quy định nghiêm ngặt về cái biểu mẫu này là các anh chị lưu ý rằng cần phải làm đúng và chúng ta không được sửa câu chữ. Bởi vì nếu như mà sửa câu chữ thì sẽ gây ra bất lợi cho chủ đầu tư. Gọi là nêu điều kiện cho chủ đầu tư. Thì trong quá trình làm chúng ta phải dò lại xem thử ngân hàng đã làm đúng mẫu hay chưa, và chúng ta yêu cầu dò lại trước khi phát hành bảo lãnh dự thầu. Vậy thì khi nào vi phạm cái quy định về đấu thầu, chẳng hạn như sau thời điểm đóng thầu, trong thời hạn hiệu lực hồ sơ dự thầu, nhà thầu có văn bản rút hồ sơ dự thầu hoặc từ chối thực hiện một hoặc các công việc đã đề xuất trong hồ sơ dự thầu. Thứ hai nữa là nhà thầu có hành vi vi phạm theo điều 16 luật đấu thầu dẫn đến phải hủy thầu. Các bạn xem lại cái điều 16 và điều 17 của luật đấu thầu. Điều 16, điều 17. Điều 16 thì nói về các cái hành vi bị cấm trong hoạt động đấu thầu này, đưa nhận hối lộ, môi giới này, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng can thiệp trái pháp luật này, thông thầu này, gian xếp này, vân vân. Đây là những cái trường hợp đó. Rồi điều 17 là những cái gì? Điều 17 là những trường hợp mà hủy thầu. Đó. Rồi nhà thầu vi phạm đó là nhà thầu không thực hiện biện pháp đảm bảo thực hiện hợp đồng theo quy định điều 68 của luật đấu thầu. Rồi nhà thầu không tiến hành hoặc từ chối tài liệu trong thời hạn 5 ngày kể từ ngày nhận được thông báo mời đối chiếu tài liệu này. Đó. Rồi nhà thầu không tiến hành hoặc từ chối hoàn thiện hợp đồng trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận được thông báo trúng thầu. Trúng thầu rồi mà các anh chị không tiến hành hoặc từ chối hoàn thiện hợp đồng thì cũng coi như vi phạm này. Rồi nhà thầu không tiến hành hoặc từ chối ký kết hợp đồng đó, trong thời hạn 10 ngày này. Thì 6 cái điều này nếu như nhà thầu vi phạm thì coi như cái đảm bảo dự thầu này sẽ được, cái khoản tiền này sẽ được nộp lại cho chủ đầu tư. Và các bạn để ý cho mình là mình đã có một cái video nói về 18 điểm mới trong luật đấu thầu này. Đó, video này thì các bạn xem để tham khảo thêm. Trong video này thì mình cũng có chia ra những cái mục lục. Như vậy các bạn sẽ kích vào để xem những cái nội dung của 18 cái điểm mới là những cái nội dung gì. Các bạn kích vào cái dòng thời gian này để xem. Các anh chị biết rằng kênh Kỹ sư Tuấn Hoàng là kênh chuyên hỗ trợ tư vấn đấu thầu qua mạng cũng như là cung cấp chữ ký số uy tín. Các anh chị có nhu cầu thì chúng ta hãy liên hệ theo số hotline là 0913 585 716. Tuấn có để ở phần mô tả của video hoặc là bên góc phải màn hình. Và quý anh chị không quên bấm vào nút đăng ký kênh để theo dõi những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.